fall, make my body go, make our bodies higher and higher. Hello, xin chào tất cả các bác đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog. Và mình là Văn Học Lazada. Hôm trước thì mình có làm video review một trong những cái thiết hàn rất là nổi tiếng và được anh em đồn thổi về cái hàn sale hay là hàn mạch các thứ rất là ngon với giá rẻ. Đó là thiết hàn 60A, 60%. Hôm trước mình có làm video rồi. Anh em nào chưa xem thì có thể xem lại video ở đây. Đây, đó là cái chiếc này. Hôm đấy mình có test hàn với cả chúng ta thử hàn sale các thứ rất là ngon. Nói chung mình thấy chiếc này thì nó ngon. Và hôm nay chúng ta sẽ review trong những cái thiết mà nó phổ thông, cũng rất là phổ thông. Đó chính là thiết hàn Asahi. Nhưng mà thiết hàn Asahi dạng túi nha các bạn. Ok. Rồi, thông tin về cái sản phẩm này thì thực sự là mình cũng không có nhiều thông tin. Đây, cái nhãn của nó chỉ là ghi là thiết Asahi loại 1,5m, loại tốt, bóng đẹp, số lượng là 2. Với giá là đây, review của nhé. Giá như là khoảng 8.000 một giá là khoảng ở đây thiết Asahi loại tốt bóng đẹp là khoảng 8.000 các bạn. 8.000 một gói là 1,5m. Ở đây mình mua 3m thì nó rơi vào khoảng 16.000 các bạn. Đây 8.000, 16.000. Hôm nay chúng ta sẽ cùng review và chúng ta hàn thử xem cái thiết này như nào. Có thể nói rằng Asahi là một trong những loại thiết hàn tốt nhất. Nói chung là nó thuộc loại top đầu bảng. Nhưng mà giá thành thì khá là chát. Mình nhớ như nó khoảng là 175.000 một như 50g hay một lạng ấy, không biết. Nhưng mà đây thì có bên này họ bán lẻ ra các bạn. Tức là họ cắt từ cái cuộn to ra bán những cuộn này để cho nó giá nó phù hợp với sinh viên. Tại vì có thể rất nhiều anh em thì hàn ít, mình cần những cái mối hàn đẹp, hàn vào những cái chi tiết nó khoảng nhạy cảm chẳng hạn, cần những cái gọi là những con mà nó nhạy cảm với mỏ hàn ấy thì chúng ta cần cái chiếc này. Đây, mình sẽ review nha, mình mua tận 2 gói. Nói chung 1,5m thì hàn cũng rất là nhanh hết cả. 1,5m này. Đây, có 2 túi này, cũng chẳng nhắn mác gì anh em ạ. Tại vì cắt ra từ từ cuộn to mà. Nhưng mà cái đặc điểm đầu tiên là các bạn sẽ thấy rằng thiết nó rất là bóng luôn, dày. Mình cảm giác là nó cũng na ná với cái thiết 63A này. Cái 63A này mình cảm nhận nó rất là bóng luôn. Nếu mà chúng ta thò cái Asahi này so với cái thiết Solder cái giá rẻ này, Solder ok này, thì các bạn sẽ thấy rằng mình thấy rằng cái này nó đen hơn một chút các bạn. Nhìn kỹ thì nó đen hơn một chút. Còn với các cái thiết khác thì cũng như vậy thôi. Cái thước này thì không so. Tiết hàn gen này thì nó một thời gian đen xì luôn các bạn. Nó đen, nó ra màu chì luôn đấy. Rồi, thử xem. Đầu tiên chúng ta sẽ đo thử xem đúng 1,5m không nhá. Ui, dài này thì sao mà đo được không. Giờ tôi cứ gập đôi lại. 1,5m mà gập đôi lại thì nó rơi là tầm khoảng 75. 75 thì mình đo được, chứ 1,5m thì nó cũng hơi dài các bạn. Mình đo thử một cuộn thôi, một cuộn kia thì gọi như ra đần. Chúng ta kiểm tra xem là các bên làm ăn thế nào. Đây, mình gập đôi lại này. Thôi gập làm 4 đi. Cứ làm 4 rồi chúng ta nhân lên các bạn. Đây nha, mình gập làm 4 đoạn này. Thực ra đo này cho ông vui ấy, thực ra mình nghĩ rằng cũng chẳng ai đi đo những cái này làm gì, nó cũng quá là nhỏ nhặt. Nhưng mà mình sẽ nào. Chúng ta sẽ có là 34, 35 đi, cho song xanh 35. 35 mà nhân với 4. Tôi tính hơi sốt, tôi chắc là dùng máy tính thôi. 35 mà chúng ta nhân với như vậy nó còn tầm 1m4 thôi không ạ. Không sao, 10 phân coi như là mình hàn chuột bạch gì đấy. Bây giờ mình sẽ đo thử cái gọi là độ dày của cái thiết này nhá. Ok. Để kiểm tra độ dày thì mình sẽ dùng cái thước kẹp này. Cái này chắc nó phải 1 chấm không ạ? 1 chấm luôn. Ok. Như vậy thiết này 1 chấm. Độ dài là thì mình đo, các bạn thấy rằng nói chung là đo vui thôi. Nó xấp xỉ là khoảng 1,4m. Cầm trên tay này rất là bóng. Bây giờ mình sẽ kiểm tra xem nào, test xem. Đây, để kiểm tra cái thiết của cái những cái thiết hàn này mình sẽ thử vuốt.
Vẫn có chì các bạn. Đây tay mình vẫn đen đen này này. Chúng ta kiểm tra xem nồng độ chì trong thiếc này. Như vậy thì vẫn có chì nha các bạn. Đen xì này. Thực ra thì chắc chắn là có chì đấy các bạn. Ngay cả những cái thiếc 63A này tỷ lệ của nó là 63% thiếc và 37% là chì. Nên chắc là có thôi. Bây giờ chúng ta sẽ hàn thử xem là cái thiếc hàn này nó có ăn mỏ hàn không, mối hàn nó có bóng không và nhiệt nó như nào. Ok. Rồi, bài test ngày hôm nay thì mình sẽ vẫn test bằng cái mỏ hàn 907 No 907. Và mình sẽ test thử là chúng ta sẽ hàn thử dây điện trước này. Hàn vào bo và hàn vào cell. Nói chung là test cũng đơn giản thôi. Hàn vào cell. Rồi, chúng ta hàn cell này. Ok, giờ châm mỏ hàn. Rồi, đầu tiên mình sẽ hàn thử với cái dây điện này. Mình thử đắp thiếc vào dây các thứ xem nó thế nào. Rồi, dây dở là ngon quá. Chúng ta sẽ cần ít nhựa thông này, một cái mặt hàn đây này. Đầu tiên mình sẽ thử đắp thiếc vào mỏ hàn xem đã nhá. Mỏ hàn thì mình test ở nhiệt độ là 300 độ C của hàn 907. Được rồi, thiếc nào. Ngày hôm qua thì test với mỏ hàn 63 thì rất là tốt. Chẳng có mỏ hàn chút. Nói chung là cũng khá là ngon. Tiếp theo là mình sẽ thử đắp vào dây xem nào. Mình sẽ cắt một cái đoạn dây ở đây. Mình sẽ đắp vào cái thiếc này. Rồi. Cắt một đoạn dây. Rồi. Chúng ta thử đắp thiếc vào xem. Nó ăn dây rất là tốt luôn các bạn. Thiếc này ngon đấy. Nó ăn dây rất là bóng luôn này này. Cho anh em xem này. Dây rất là bóng luôn. Và khi dây bóng thì đính vào cái mạch cái thì rất là dễ luôn. Em sẽ thử đính vào đây. Ngon đấy các bạn. Thiếc này ngon. Thiếc ngon. Thiếc này có khi còn ngon hơn cả thiếc 63A ấy. Ngon lắm. Mối hàn rất là bóng luôn các bạn. Đây. Hàn chơi chơi thôi nhưng mà mối hàn rất là bóng này. Nó còn bóng hơn cả cái 63 các bạn. Ngon. Rồi, bây giờ mình sẽ thử nhổ một con linh kiện ra để chúng ta, sau đó chúng ta sẽ thử hàn vào nhá. Nhổ một con linh kiện đi, nhổ một con tụ này xem. Bây giờ mình sẽ thử đính con tụ này vào đây. Đã vào rồi đấy. Để mình sẽ dùng cái thiếc này. Chắc là hàn ngon thôi các bạn. Hàn dây thì nó ngon lành cành đào thế. Thì cái này thì mình nghĩ rằng cái này của nó hàn không vấn đề gì. Ngon lắm các bạn. Mối hàn bóng cực kỳ luôn. Mối hàn rất là bóng luôn. Đây, mối hàn rất là bóng. Mối hàn rất là bóng luôn này. Đó. Cực kỳ bóng. Rồi, tiếp theo là mình sẽ thử hàn với cell. Cell thì chúng ta hàn nó sẽ... Mình đầu tiên mình sẽ thử hàn cell. Chúng ta không dùng cái trợ hàn xem như nào nhá. Cái một em cell. Đây mình sẽ lấy em cell này. Ok này. Chọn cái em cell là ghi chữ ok mới hàn được. Ok, cái cell này nó hàn rồi không ạ? Có đính thiếc rồi. Đây, cái cell này trắng này. Mình thử đầu tiên là mình không dùng trợ hàn hay như nào. Xem có ăn được không. Chỉ dùng mỗi mỏ hàn và vẫn ăn được các bạn. Đây này. Không dùng trợ hàn mà nó vẫn ăn được vào cái cell luôn này.
Thiếc này ngon đó, nó ngon hơn cái thiếc 6A nhiều. Rồi tiếp theo là công việc nó hết sức là đơn giản thôi, các bạn chỉ cần đính cái dây này vào. Mặc dù nó chỉ là cái chiếc túi thôi nhưng mà khá là ngon anh em ạ. Đây, mình sẽ đính vào đây. Chúng ta đắp thiếc vào nha. Đấy, thử đính ra xem nào. Đồng hàn nó dính cái gì đây? Rồi. Đấy, còn nó đính vào dây ngon kinh khủng luôn đấy. Này. Đính vào dây rất là chắc luôn. Đây, hàn xeo rất là dễ luôn. Đây mình không cần dùng chợ hàn luôn. Nhưng mà kể ra không dùng chợ hàn xeo nó rất là đúng, nhất cái chiếc hàn này rất dễ nó bị bong các bạn. Đây là mình hàn kiểu là không dùng chợ hàn thôi các bạn này. Nó vẫn rất là chắc chắn luôn. Đó. Cái này bung rồi. Thôi thử cái này dưới xem. Thường là hàn xeo mình dùng thiếc nào mình cũng phải dùng chợ hàn các bạn. Kể cả thiếc ngon nhưng mà công nhận là cái thiếc này Asahi thì ngon đấy. Thấy nhá, cái mối hàn nó bóng như này mà các ông thấy không? Ui dồi ôi, bóng hơn cả cái chiếc 63A. 63A thì nó giá nó cũng khá là chát với 69.000 một lạng. Mà cái Asahi thì nó lại bán theo mét các bạn. Ngon, mình sẽ hàn thử một xeo nữa. Rồi, mình sẽ dùng một ít cái chợ hàn này. Cái này chợ hàn này nó cũng rẻ thôi mà, nhưng mà mỗi công bôi ấy. Nó rẻ nhưng mà mất công bôi thôi. Cái này nó sẽ giúp nó thiếc nó bám trên bề mặt này. Thực ra mình lười nên ra cái này mình phải trà anh mà. Cậy là có mỏ hàn ngon rồi. Cái 907 này nhiệt của nó rất là ngon luôn. Chúng ta sẽ đắp thiếc rồi. Đây. Ui dồi ôi, một chiếc bóng đẹp cực kỳ luôn. Quá ngon. Công việc tiếp theo thì đơn giản như than sổ các bạn. Chúng ta sẽ đính xeo vào. Quan trọng là cái thiếc nó ăn được vào cái chân hàn ấy mới là quan trọng. Còn hàn cái này dây vào thì nó đơn giản, không có gì. Đấy, mình chỉ đắp thiếc vào rồi. Công nhận cái thiếc hàn thì ngon đấy, giá thì nó cũng không đến có là đắt. 1,5 mét mà các bạn hàn ít thì mình nghĩ rằng cũng đủ nhu cầu cho các bạn thoải mái. Đó, cái thiếc này nó vẫn đang đóng ở trên vỏ hàn nên mình chắc mình không quẹt thêm thiếc nữa. Đấy. Đấy, con người không? Ui, nó bóng như này cơ mà. Đó. Ui, công nhận cái thiếc này hàn sướng thật không ạ? Đấy, ui. Ông nhìn thấy cái mối hàn xeo mà nó chín đẹp như này chưa? Quá ngon. Tuyệt vời. Ngon. Ngon hơn 63A không ạ? Cái thiếc này ngon hơn cả 63A. Rồi tiếp theo mình sẽ hàn ở cái đỉnh dương này. Đây, ui dồi ôi, bóng kinh khủng. Thế thì ngon đấy. Anh em nào sắm thêm cái con tay hàn 907 này nữa, ôi dồi ôi, hàn thoải mái. Mình cắt cái dây điện này ra. Cái dây này là cái dây mình lấy trong nguồn máy tính các bạn nhé, không phải mua đâu. Đấy, mình đính chiếc vào đây rồi.
cơ bản cái mỏ hàn này nó cũng ngon rồi ấy. Thành ra chúng ta đính vào nó dễ cực kỳ luôn. Đó. Như vậy trong video ngày hôm nay thì chúng ta đã thực nghiệm cái chiếc hàn Asahi dạng túi giá rẻ. Thực ra cũng không biết giá rẻ hơn. Nếu mà tính ra cái Asahi này của nó là 8.000 1,5 mét thì 1 mét của nó sẽ rơi vào khoảng tầm 5.000. Nhưng mà một số mình thấy là người ta bán thiết Asahi, người ta bán theo lạng, theo cái cân nặng ấy. Còn bán theo mét thì không biết là tính ra là một cái cuộn 50 mét thì nó sẽ dài bao nhiêu. Cái đấy ở chắc là các shop họ làm, họ bán. Nhưng mà cảm nhận của mình là người dùng với cái thiếc này thì thật sự đây là cái thiếc hàn rất là ngon các bạn. Đúng như lời đồn luôn anh em ạ. Với 1,5 mét này thì nói chung là các bạn thấy rằng mình vừa hàn thì nó mới hết gần 1/8. 1/8 bạn hàn một tí nó hết cũng đã tốn phết này. Đây là 1,5 mét, chúng ta gập lại làm 4, mỗi đoạn là 30 mấy phân nhỉ? Mỗi đoạn là 35 phân, 35 cm. Hàn một tí nó rơi khoảng, nó tốn khoảng 10 cm. Nhưng mà công nhận là cái thiếc này hàn rất là ngon các bạn. Mối hàn rất là bóng. Nó ăn dây rất là tốt luôn. Ăn vào cái này, cái chân này cũng rất là ngon. Hàn xeo thì gần như là lý tưởng các bạn. Có nhiều xeo mình cũng không bôi trợ hàn mà hàn vẫn dính vào như cậu với mỡ luôn. Nó rất là ngon, mối hàn rất là bóng này. Bóng hơn cả cái thiếc 63A này. Nên tốt nhất là các bạn theo cái đánh giá của mình thì nếu các bạn là hàn ít, có nhu cầu hàn ít mà chuyên để dùng hàn xeo thì mình nghĩ rằng Asahi có lẽ vẫn là cái thiếc số 1. Rồi, ở video sau thì ở đây mình còn một cái thiếc nữa, nó là cái thiếc hàn mít, mình sẽ làm ở video sau. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ thử nghiệm các cái thiếc hàn khác nha. Ok, xin chào, gặp lại.